Hãy quay ngược thời gian về Paris cuối thế kỷ 18, khi thành phố ánh sáng không chỉ lộng lẫy với những cung điện và đại lộ, mà còn ngập trong một vấn đề kinh hoàng, đó là những cái chết tràn lan. Một nghĩa trang nằm giữa lòng Paris đã tồn tại từ thời Trung Cổ, là nơi yên nghỉ của hàng trăm ngàn người qua nhiều thế kỷ. Nhưng đến thập niên 1770, nó trở thành một thảm họa sống. Dân số Paris bùng nổ, chiến tranh và dịch bệnh cướp đi vô số sinh mạng, và nghĩa trang không còn chỗ trống. Xương người chất thành đống lộ thiên, đất sụt lún dưới sức nặng của hài cốt, và nước ngầm thì bị nhiễm độc. Một ngày định mệnh vào năm 1780, bức tường của một hầm rượu gần đó sụp đổ. Hàng tá hộp sọ và xương đùi lăn lóc tràn vào nhà dân như một lời cảnh báo ghê rợn từ cõi âm. Dân chúng hoảng loạn, chính quyền thì đau đầu, chôn ở đâu khi mà đất đai đã dần cạn. Câu trả lời nằm ngay dưới chân họ. Từ thời La Mã, Paris được dựng lên từ đá vôi khai thác ở những mỏ sâu dưới lòng đất. Khi các mỏ này cạn kiệt, chúng để lại một mê cung khổng lồ với hàng trăm km đường hầm quanh co, tối tăm và lạnh lẽo. Một ý tưởng táo bạo được đề xuất bởi Louis Etienne Henriquet de Thierry, tổng thanh tra mỏ đá, đó là biến những hang động bỏ hoang thành nhà ở cho người chết. Ngày 7 tháng 4 năm 1786, một cuộc di rời vĩ đại bắt đầu. Dưới ánh trăng mờ ảo, những cỗ xe ngựa phủ vải đen lặng lẽ chở xương từ nghĩa trang về phía nam Paris đến khu vực ngày nay là quận 14. Các linh mục mặc áo choàng dài đi theo và làm những nghi lễ của mình, như thể để xoa dịu những linh hồn bị quấy rầy. Công việc kéo dài hàng năm, từng đêm, từng chuyến xe, cho đến khi 6 đến 7 triệu bộ xương được đưa xuống đế quốc của thần chết. Nhưng đây không phải là câu chuyện đơn giản chỉ là vùi lấp những bộ xương. Những người làm việc trong bóng tối ẩm ướt không chỉ xếp hài cốt mà còn biến chúng trở thành nghệ thuật ma quái. Họ tạo ra những bức tường xương cao ngút tầm mắt. Hộp sọ được sắp xếp thành hình tròn, hình ngôi sao hay thậm chí là hình trái tim, xen kẽ với xương đùi và xương ống chân tạo thành hoa văn đối xứng. Đây không chỉ là việc lưu trữ mà còn là một tuyên ngôn nghệ thuật u ám. Những người thợ thế kỷ 18 dường như muốn biến sự kinh hoàng này trở thành cái đẹp, như thể nói rằng ngay cả cái chết cũng có thể cần được tôn vinh. Khi bạn đi qua, ánh sáng lờ mờ chiếu trên những tác phẩm này khiến cảm giác lạnh gáy và bạn không thể rời mắt khỏi những gì bạn đang nhìn vào. Có nơi, họ dựng cả những cột trụ bằng xương, như thể xây một đền thờ dưới lòng đất. Một số khu vực thậm chí còn được gắn bia, khắc thơ hoặc là những câu trích triết học về cái chết, như những lời nhắc nhở rằng rồi mọi thứ cũng trở thành cát bụi. Nhìn vào đó, bạn không khỏi rùng mình nhưng cũng phải trầm trồ. Ai ngờ rằng sự kinh hoàng lại có vẻ đẹp đến thế. Hầm mộ Paris không chỉ là nơi lưu giữ hài cốt mà còn là chứng nhân lịch sử của Paris. Trong số hàng triệu bộ xương có cả những nạn nhân của cách mạng Pháp, từ những quý tộc trên quảng trường cho đến những binh lính đã ngã xuống trong khói lửa. Có truyền thuyết kể rằng một số tử thi còn nguyên tóc, quần áo khi được đưa xuống, nhưng thời gian đã biến tất cả thành tro bụi, chỉ để lại nắm xương trắng lạnh lùng. Tuy nhiên, không phải ai cũng yên nghỉ ở đây. Người ta nói rằng vào những đêm tĩnh lặng, khi gió ngừng thổi qua các con phố phía trên, tiếng thì thầm bí ẩn vọng lên từ sâu trong hầm. Một số thợ mỏ từng thề rằng họ nghe thấy bước chân lẹp kẹp trong bóng tối, dù chẳng có ai ngoài họ ở đó. Có kẻ còn kể rằng họ thấy những bóng người mờ ảo lướt qua, tay cầm đèn lồng, như thể đang tìm lối về với sự sống. Nhiệt độ ở trong hầm mộ Paris luôn ổn định ở khoảng 14 độ C, bất kể là mùa đông lạnh giá hay mùa hè nóng bức ở bên trên. Sự ổn định này tạo cảm giác như thời gian ngừng trôi dưới lòng đất. Khi bạn bước xuống, không khí lạnh buốt thấm qua da, như thể bạn đang chạm vào một thế giới khác, nơi mùa màng và ánh nắng không còn ý nghĩa. Nó cũng bảo quản xương tốt hơn, giữ chúng sống động trong cái chết. Độ ẩm cao và bóng tối tạo điều kiện cho nấm phát triển trên xương. Một số loài chỉ tồn tại độc nhất ở đây, sống nhờ chất hữu cơ từ hài cốt. Cảnh tượng này vừa kỳ dị, vừa ma mị. Những đốm sáng trắng hoặc xanh nhạt bám trên hộp sọ, như thể xương vẫn thở sau hàng thế kỷ. Nó nhắc nhở bạn rằng, ngay cả trong cái chết, sự sống vẫn tìm cách tồn tại, dù dưới dạng vi sinh vật nhỏ bé nhưng đầy ám ảnh. Câu hỏi được đặt ra là, có ai chăm sóc những bộ xương này hay không? Trong hầm mộ Paris, khoảng 6 đến 7 triệu bộ xương được lưu giữ, không phải là những ngôi mộ riêng lẻ với tên tuổi, bia đá hay là người thân đến thăm viếng. Chúng là hài cốt tập thể, được di rời từ những nghĩa trang cũ tại Paris trong thời gian thế kỷ 18 và thế kỷ 19, chủ yếu vì lý do vệ sinh công cộng hơn là để tưởng nhớ. Khi chuyển xuống hầm, chúng được xếp chồng lên nhau thành những bức tường xương hoặc chất đống ở trong những khu vực kín.
không có ghi chép cụ thể về danh tính của từng người. Vì vậy không có chuyện người thân đến thắp hương, đặt hoa hay cầu nguyện cho từng bộ xương. Hầu hết đều vô danh, hòa lẫn vào đám đông của hàng triệu linh hồn khác. Dù không có hương khói chính thức, một điều thú vị là du khách đôi khi mang đến những hành động tưởng nhớ ngẫu hứng. Có người để lại ghi chú nhỏ, vài bông hoa khô hay thậm chí là lời thì thầm cầu nguyện khi đi qua những bức tường xương. Những hành động này không thường xuyên và không được khuyến khích vì lý do bảo tồn, nhưng nó cho thấy một nhu cầu tự nhiên của con người muốn kết nối những linh hồn vô danh này. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là chúng hoàn toàn bị bỏ mặc. Chính quyền Paris và các nhân viên bảo trì hầm mộ có vai trò chăm sóc theo một cách rất thực tế và kỹ thuật. Họ đảm bảo các bức tường xương không sụp đổ, kiểm tra độ ẩm để tránh hư hại và giữ cho khu vực mở cửa tham quan sạch sẽ, an toàn. Nhưng đây là công việc bảo tồn cấu trúc hơn là chăm sóc tâm linh. Không nghi lễ, không khói hương, không lời cầu nguyện định kỳ nào được thực hiện ở dưới đó. Và tất nhiên, ở một không gian như thế này thì những câu chuyện bí ẩn luôn tồn tại. Bí ẩn càng thêm dày đặc tại hầm mộ Paris khi nó mở rộng vượt ngoài tầm kiểm soát. Chỉ một phần nhỏ, khoảng 2 km, được mở cửa cho dân chúng tham quan ngày nay. Nhưng toàn bộ mạng lưới dưới Paris dài đến 300 km với vô số lối đi chưa được khám phá. Trong Thế chiến thứ hai, quân kháng chiến Pháp dùng hầm mộ làm căn cứ bí mật, vẽ bản đồ trên tường đá để dẫn đường. Ngược lại, quân Đức cũng lập các bong ke ngầm ngay bên dưới, biến nơi đây trở thành chiến trường âm thầm giữa hai phe. Đến những năm 1980, những kẻ yêu thích thám hiểm hầm mộ phát hiện ra các căn phòng ẩn chứa bàn ghế đá, tranh tường kỳ lạ, thậm chí cả một rạp chiếu phim ngầm đã được ai đó xây dựng trái phép. Năm 2004, cảnh sát Paris còn tìm thấy một quán bar bí mật ở trong hầm, đầy đủ điện, rượu, bàn ghế, nhưng không ai biết chủ nhân của nó là ai. Họ đã biến mất như những bóng ma. Chưa hết, có những câu chuyện làm lạnh sống lưng hơn. Năm 1793, một người gác cổng tên là Philippe Anspat đã lẻn vào hầm để tìm rượu quý, nhưng không bao giờ trở ra. 11 năm sau, thi thể của ông ta được tìm thấy chỉ cách lối thoát vài mét, bên cạnh một chùm chìa khóa rỉ sét. Không ai biết ông ta đã lạc lối thế nào trong mê cung tối tăm ấy. Gần đây hơn, một nhóm thanh niên từng quay video thám hiểm trong các khu vực cấm, nhưng đoạn phim đột ngột cắt ngang với những tiếng hét và bóng tối nuốt chửng, họ không bao giờ được tìm thấy. Những truyền thuyết này khiến nhiều người tin rằng hầm mộ Paris không chỉ là nơi chôn cất, mà còn là một chiều không gian khác, nơi linh hồn bị mắc kẹt vĩnh viễn. Khi hầm mộ Paris bắt đầu mở cửa cho công chúng vào đầu thế kỷ 19, dưới thời Napoleon, nó nhanh chóng trở thành một điểm tham quan nổi tiếng. Các nhà văn, nghệ sĩ, giới quý tộc thời kỳ lãng mạn bị cuốn hút bởi vẻ đẹp u ám của nơi này. Họ viết thơ, vẽ tranh, tổ chức những chuyến tham quan bí mật. Chẳng hạn, Victor Hugo từng mô tả nó trong Những người khốn khổ như một biểu tượng của tầng lớp thấp bị lãng quên. Với sự yêu thích này, ý tưởng dẹp bỏ hầm mộ Paris là gần như không tồn tại. Thay vào đó, người ta muốn khai thác nó như một kho báu của Paris. Ngày nay, hầm mộ Paris là một trong những điểm du lịch hút khách nhất Paris, đón hơn nửa triệu lượt khách thăm mỗi năm. Nó mang lại nguồn thu lớn từ vé vào, tương ứng khoảng 13 đến 15 euro mỗi người, và góp phần quảng bá một hình ảnh Paris huyền bí. Ý định dẹp bỏ, nếu từng có, giờ đây hoàn toàn không thực tế. Nó giống như ý tưởng định phá bỏ tháp Eiffel ngày xưa. Thay vào đó, chính quyền đầu tư để bảo tồn như cải thiện ánh sáng, kiểm soát độ ẩm, thậm chí ứng dụng công nghệ thực tế ảo để du khách trải nghiệm mà không gây hư hại cho cấu trúc. Có một giai thoại về những thập niên 1950, khi Paris mở rộng đô thị, một số kỹ sư đã đề xuất lấp một phần nhỏ của hầm mộ để xây dựng đường hầm metro. Ý tưởng này nhanh chóng bị bác bỏ khi các nhà sử học và dân chúng phản đối kịch liệt, gọi đó là tội ác chống lại lịch sử. Cuối cùng, metro được định tuyến lại để tránh hầm mộ, và hầm mộ vẫn giữ nguyên. Đây có lẽ là lần gần nhất người ta suy nghĩ về việc can thiệp lớn vào nó. Ngày nay, khi bạn bước xuống hơn 100 bậc thang ẩm ướt để vào khu vực mở cửa, dòng chữ khắc trên đá chào đón: "Dừng lại, đây là đế chế của thần chết." Không khí lạnh buốt xuyên qua da thịt, ánh sáng mờ nhạt từ đèn chiếu lên những bức tường xương cao ngút, nhắc nhở về một nơi huyền bí của Paris.